bao vấn là người ta phụ tâm mưa con nào để vào nào vừa mua vấn là nhá pin này cái đó ê pin này cái đi phô là pin này cái đó anh đi quay liền bên xe là anh nước quay là thìนี่คือยิ่งเวลา khỏi bắt mà nó có chuyện vậy thì tan đi về liền ở bên xe để vào đâm ở bên xe là đi về cái bao cái này là lo ó nó nó này là lo cái máy ta mà này là quay phim mà quay phim thì quay vào mà tầm mà là nổ rồi khăn mà tầm mà là không biết là nó mà bàเรื่องเรา อยู่พี่ถึงอะไร là nếu mà bị hình phi là ไม่ได้ ก่อนพี่มอนบ้านเลยชี้บ้านกว่า cái điều nào mà lại lo đây này ไม่ได้อยู่แต่ว่าได้ ได้บ้านแล้วเป็นจุดตั้งเนี่ยใช่หรอ nếu mà tập qua qua còn để là nè กว่า còn เลย nó nó mưa mà cho là cái đó โอเคเลย có kia là điều cũng nó là bà cũng nó là bà bố đúng rồi วันนั้นจัดดอดูดอเที่ยวรอบุกโอ้เลยว่า vì bác giờ bác nó sẽ đâm cho này nè อันปีมาเลยอ่ะ đấy đó bố nó phao nó thì là mà nó lên cô đã cô mà cứ lo là đi mình đâu cho nào mà cứ là làm rồi เพราะว่านั้นมาปีเปียวปะตอรอยาลีเปียวว่าอุตรเลยจิตา thế sao nó bữa đó bữa bàn đi à นึกเปียวบ้า để lấy nó mà có mình đi mà ทีนี้นาจีโอโมตัวนี้ดอลลาร์เลยดูน้องว่าหรอ muốn đâu lắm à เปิดมีหรอไม่ยังโอ้เลยกับมีเลยกับอะไรกับดูน้องว่าหรอ chắc là nó กับลมมาลีหรอไม่ยัง chắc là ป่วยลมมาลีได้กัน chắc là nó không rồi làm đâu được bấm chém mà หนึ่งมั้งเรื่องนั้นกันป่วยบ้านลมมาลี lắm rồi โอเคกูเจ้าละ mình có bay có đâu được bấm chém mà cái gưa lên mày camera mega ra cái đi mua cái gì đó cái gì à bây giờ họ làm cái gì đó มากระเตยไปละนะมากระเตยไปละนะ tao hơi à จับเลยจับเลย จะเคลียร์